Với mọi thứ bạn đã học, bạn đã gần như sẵn sàng để giải quyết bài tập lập trình đầu tiên của mình. Trước khi bạn làm điều đó, hãy để tôi giới thiệu nhanh cho bạn về IPython Notebook trong Coursera. Đây là Jupyter IPython Notebook mà bạn có thể truy cập trên Coursera. Hãy để tôi nhanh chóng chỉ cho bạn một vài tính năng của nó. Các hướng dẫn được viết ngay tại đây trong văn bản trong IPython Notebook, và các khối màu xám nhạt này là các khối mã. Vì vậy, thỉnh thoảng, bạn thấy trong các khối này một cái gì đó như thế này. Nó ghi bắt đầu viết mã ở đây và kết thúc mã ở đây. Để thực hiện bài tập lập trình, vui lòng đảm bảo viết mã của bạn giữa, bắt đầu viết mã ở đây và kết thúc mã ở đây. Ví dụ, in ra dòng chữ Hello World, phải không? Và sau đó, để thực thi một khối mã, bạn có thể nhấn Shift Enter, và sau đó để thực thi khối mã này, mà tôi đoán chúng ta vừa viết in ra dòng chữ Hello World. Vì vậy nó đã in ra dòng chữ Hello World. Để chạy một ô, bạn cũng có thể. Để chạy một trong những khối mã này trong ô, bạn cũng có thể nhấp vào ô và sau đó chạy ô. Vì vậy điều đó thực thi điều này có thể là trên máy tính của bạn. Phím tắt để chạy ô có thể khác với Shift Enter, nhưng trên cả máy Mac cũng như trên máy tính cá nhân của tôi, đó là Shift Enter. Vì vậy nó có thể giống với bạn. Bây giờ, khi bạn đang đọc hướng dẫn, nếu bạn vô tình nhấp đúp vào nó, bạn sẽ kết thúc với ngôn ngữ đánh dấu này. Nếu bạn kết thúc với văn bản trông lạ này, để chuyển đổi nó trở lại văn bản đẹp, chỉ cần chạy ô. Vì vậy, bạn có thể vào ô, chạy ô, hoặc tôi sẽ nhấn Shift Enter. Và về cơ bản điều đó thực thi mã đánh dấu và biến nó trở lại mã trông đẹp mắt này. Chỉ thêm một vài mẹo nhỏ. Khi bạn thực thi mã như thế này, nó thực sự chạy trên một hạt nhân, trên một đoạn mã chạy trên máy chủ. Nếu bạn đang chạy một công việc quá lớn, hoặc nếu bạn để máy tính trong một thời gian rất dài, hoặc có sự cố, kết nối Internet của bạn hoặc một cái gì đó, có một khả năng nhỏ là hạt nhân ở phía sau có thể bị hỏng. Trong trường hợp đó, chỉ cần nhấp vào hạt nhân, và sau đó khởi động lại hạt nhân, và hy vọng rằng điều đó sẽ khởi động lại hạt nhân, và làm cho nó hoạt động trở lại. Vì vậy, điều đó không nên xảy ra. Bạn chỉ đang chạy các công việc tương đối nhỏ, và bạn vừa mới khởi động IPython Notebook. Nhưng nếu bạn thấy thông báo lỗi rằng hạt nhân đã hỏng hoặc một cái gì đó, bạn có thể thử khởi động lại hạt nhân. Cuối cùng, trong một IPython Notebook như thế này, có thể có nhiều khối mã. Vì vậy, ngay cả khi một khối mã trước đó không có bất kỳ mã được chấm điểm nào, hãy chắc chắn thực thi khối mã này, vì trong ví dụ này, nó nhập NumPy dưới dạng NP, và vân vân, và thiết lập một số biến bạn có thể cần để thực thi các khối mã phía dưới. Vì vậy, hãy chắc chắn thực thi những cái ở trên, ngay cả khi bạn không được yêu cầu viết bất kỳ mã nào trong chúng. Và cuối cùng, khi bạn hoàn thành việc triển khai các giải pháp của mình, có nút gửi bài tập màu xanh lam này ở phía trên bên phải, và chúng tôi nhấp vào đó, nó sẽ gửi các giải pháp của bạn để chấm điểm. Tôi thấy rằng bản chất của trình bao lệnh tương tác của IPython Notebook rất hữu ích để cho phép bạn nhanh chóng triển khai một vài dòng mã, xem kết quả, học hỏi và lặp lại nhanh chóng. Và vì vậy tôi hy vọng rằng các bài tập lập trình trong Coursera, Jupyter, IPython Notebook sẽ giúp bạn nhanh chóng học hỏi và thử nghiệm và xem cách triển khai các thuật toán học này. Có một video nữa sau đây. Có một video tùy chọn nói về hàm chi phí cho hồi quy logistics. Bạn có thể xem hoặc không. Dù thế nào cũng hoàn toàn ổn. Nhưng dù thế nào, chúc may mắn với bài tập lập trình tuần 2. Và tôi cũng mong được gặp bạn khi bắt đầu các tài liệu hàng tuần.